Sau khi phân tích hàng triệu đầu vào thì Google phát hiện là những cái prompt hiệu quả nhất thường có độ dài trung bình là 21 từ. Nhưng mà chúng ta lại thường sử dụng ít hơn cái số từ này. Trong video này mình sẽ nói về 3 mẹo mới nhất mà Google chỉ ra để cho các bạn có được những cái prompt hiệu quả nhất có thể. Một trong những tính năng ít được sử dụng nhất ở trên ChatGPT đó chính là tính năng tái tạo. Thậm chí là ngay cả Google Gemini nó đã soạn sẵn cho chúng ta 3 cái bản nháp mà hầu như ít người nào click qua bản thứ hai hoặc là bản thứ ba để đọc. Trong khi đó, Google khuyến nghị chúng ta là nên tạo ra 3 biến thể cho cái mẫu prompt đầu tiên. Ví dụ như bạn có thể yêu cầu ChatGPT như sau: tạo 3 lựa chọn cho bài quảng cáo về bánh trung thu, nhấn mạnh đến độ tin cậy, đổi mới và lịch sử lâu dài của công ty. Dĩ nhiên là bạn cũng có thể áp dụng công thức này cho những cái prompt phức tạp hơn. Ví dụ như mình cần gửi một cái email cho nhân sự của bên đối tác về cái buổi giảng dạy sắp tới mà mình sẽ chia sẻ, thì lúc này mình sẽ ghi là tạo một mẫu thông báo gửi đến các nhân sự trong công ty đối tác của tôi về nội dung buổi giảng dạy sắp tới của tôi. Tôi sẽ chia sẻ về màu sắc trong thiết kế và ứng dụng màu sắc trên nền tảng mạng xã hội. Hãy cung cấp cho tôi 3 biến thể. Ở một ví dụ khác thực tế hơn, soạn 3 mẫu quảng cáo Google Ads cho sản phẩm máy làm kem gelato. Hãy sử dụng một đề xuất giá trị về chi phí, tính dễ sử dụng, tuổi thọ của máy làm kem làm chủ đề chính cho mỗi mẫu quảng cáo trên Google Ads và cho khách hàng biết rằng họ có thể liên hệ với tôi khi mà họ có câu hỏi. Trong ví dụ này, có thể là bạn đang nghĩ là khách hàng quan tâm nhiều hơn đến giá cả khi mà mua máy làm kem, nhưng mà thật ra khách hàng lại quan tâm nhiều hơn đến tuổi thọ của cái máy này. Do vậy, nếu mà bạn không yêu cầu ChatGPT tạo ra 3 biến thể thì có thể là bạn đã bỏ qua đối tượng khách hàng tiềm năng của mình trong cái mẫu quảng cáo Google Ads. Cái mẹo này mình rất là thường sử dụng trong công việc hàng ngày của mình. Kỹ thuật của cái prompt này đó chính là kỹ thuật chuỗi suy nghĩ. Thay vì chỉ với một lệnh duy nhất, bạn yêu cầu ChatGPT viết một bài blog dài 5.000 từ. Nhưng mà thật ra điều này rất là khó xảy ra, bởi vì ChatGPT viết sẽ vô cùng sơ sài cho cái yêu cầu đó, và thậm chí là nó sẽ không bao giờ đạt được 5.000 từ như mong muốn của bạn. Nhưng nếu mà các bạn yêu cầu nó lên dàn ý cho cái từ khóa mà bạn cung cấp, sau đó đào sâu vào từng mục ở trong dàn ý đó, thì chắc chắn là bài viết sẽ vô cùng dài và vô cùng chi tiết. Và sẵn đây mình cũng xin nhắc lại một cái phần mà mình đã đọc được ở bên nước ngoài, đó chính là Google không ghét nội dung do AI tạo ra, mà chính xác hơn thì Google không có thích những cái nội dung mang tính sơ sài. Nếu mà bạn làm theo cái mẹo số 2 này thì bài viết của bạn hoặc là nội dung của bạn sẽ không còn sơ sài nữa, và do vậy bạn có thể an tâm hơn trong việc sử dụng viết bài blog ở trên website của mình. Ví dụ như bạn đang muốn xây một cái kênh YouTube chuyên về chủ đề truyện ma thì bạn có thể làm theo 3 bước sau. Bước 1 là tạo ra 30 ý tưởng để viết kịch bản truyện ma cho 30 ngày tới. Bước 2 là tạo dàn ý cho từng mẫu truyện cụ thể. Ví dụ như mình sẽ bắt đầu lên dàn ý cho mẫu truyện đầu tiên. Bước 3 là khai thác nội dung của từng phần trong dàn ý. Lúc này bạn sẽ yêu cầu ChatGPT làm rõ từng phần, đi từ phần mở đầu cho đến hết cái dàn ý này luôn. Trong khi ngày xưa mình chỉ đơn giản là yêu cầu ChatGPT viết cho mình một cái kịch bản về một cái chủ đề truyện ma nào đó, sau đó thì mình bỏ đi vòng vòng, và cuối cùng quay lại là kêu ChatGPT sao mà viết dở quá, viết ngắn quá, mình không bao giờ hài lòng. Thì bây giờ cái mẹo này có thể giúp cho các bạn tự xây kênh và viết bài blog hiệu quả hơn rồi nha. Ý tưởng ở đây là cực kỳ đơn giản. Trước tiên là bạn sẽ yêu cầu ChatGPT hoặc Google Gemini nghĩ ra các ý tưởng mẫu dựa trên vai trò hoặc là trách nhiệm mà chúng được yêu cầu. Sau đó thì mình chỉ cần đào sâu hơn vào các mẫu mà chúng vừa cung cấp. Giờ là ví dụ, tôi là một cộng tác viên thuê ngoài của công ty NTS. Tôi được giao làm người cố vấn cho các nhân viên của công ty này. Họ không có kinh nghiệm trong việc viết bài content. Nhiệm vụ của bạn là động não 5 mẫu. Tôi có thể sử dụng để hợp lý hóa quy trình làm quen với họ. Lúc này ChatGPT sẽ đưa ra 5 ý tưởng vô cùng thiết thực và bạn hoàn toàn có thể sử dụng chúng. Ví dụ như mình sẽ bắt đầu chọn mục này để làm quen với nhân sự ở bên NTS, thì mình chỉ việc yêu cầu ChatGPT là soạn thảo cho mục. Đừng quên tất cả những cái prompt nãy giờ mà mình nói đều có ghi đầy đủ ở dưới phần miêu tả của video. Và nếu như bạn thấy những cái mẹo này hữu ích hoặc là còn quan tâm nhiều hơn đến việc ứng dụng AI trong công việc thì nhớ đăng ký kênh của mình nha.